mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FBNZ. Hết thử lửa tên lửa đạn đạo làm truyền thông quốc tế rúng động. Triều Tiên cuối tuần qua còn diễn tập khai hỏa nòng pháo, tầm bắn đủ sức vươn tới cả Seoul của Hàn Quốc. Trong lúc đó ở quốc gia láng giềng, máy bay tác chiến điện tử mạnh nhất Trung Quốc chính thức xung pha diễn tập sau nhiều đợt nhá hàng với giới quan sát quân sự. Đã trang bị khí tài, Trung Quốc đang sẵn sàng mài dũa. Từng đợt chiến cơ Trung Quốc giang hàng trên vùng trời Đài Loan không chỉ nhằm mục đích làm hao tổn binh lực khí tài Đài Loan, mà còn thay lời răn đe gửi đến mọi hành vi mà Bắc Kinh cho là trêu ngươi. Cụ thể, ngay khi phái đoàn châu Âu vừa đi, 16 chiến cơ hạng nặng Trung Quốc đã áp sát Đài Loan. Trước tình thế này, giới quan sát cho rằng sự hung hăng của Trung Quốc càng đẩy châu Âu xích lại gần Đài Loan. Cũng đối mặt với đe dọa từ Trung Quốc, Nhật Bản ra sức chạy đua tăng cường khả năng tấn công vào căn cứ đối thủ. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Iran tập trận hải quân quy mô lớn trên trận địa rộng hơn 1 triệu km². Quan chức cấp cao Iran lên tiếng trước vụ thủ tướng Iraq bị ám sát hụt. Mỹ-Nga có thể đàm phán về ổn định chiến lược vào tháng 1 năm sau. Trung Quốc thông thương với Afghanistan nhưng chưa vội công nhận Taliban. Hoa Kỳ ra lệnh di dời khẩn cấp các quan chức chính phủ ở Ethiopia. Tất cả có trong bản tin quốc tế sáng ngày 8 tháng 11 ngay sau đây. Tiếp nối chuỗi động thái quân sự gây chấn động dư luận của Triều Tiên, vào cuối tuần qua, quân đội nước này lại tiếp tục tổ chức một cuộc tập trận pháo binh. Một mặt là để tăng cường khả năng quốc phòng của đất nước, mặt khác là để thách thức cái gọi là tiêu chuẩn kép mà bán đảo cho là Mỹ và Hàn Quốc đang đặt ra. Cụ thể, hãng thông tấn nhà nước KCNA vào Chủ nhật 7 tháng 11 cho biết, các đơn vị trong lực lượng cơ giới của Triều Tiên đã tham gia một cuộc thi về khả năng khai hỏa nòng pháo vào hôm thứ Bảy 6 tháng 11. Với sự hiện diện của các quan chức cấp cao của chính phủ và quân đội, điều đáng nói là phần lớn lực lượng pháo binh truyền thống của Triều Tiên được triển khai dọc theo biên giới với Hàn Quốc, với tầm bắn hoàn toàn có thể vươn tận thủ đô Seoul đông dân cư. Cuộc tập trận lần này diễn ra trong bối cảnh Triều Tiên liên tiếp đưa ra những lời phàn nàn về tiêu chuẩn kép mà Mỹ và Hàn Quốc đã đặt ra. Đó là các hoạt động quân sự của bán đảo luôn luôn vấp phải sự chỉ trích từ cộng đồng quốc tế, chẳng hạn như các vụ thử tên lửa trong những tháng gần đây. Trong khi Hàn Quốc và Mỹ cùng tiến hành các cuộc tập trận quân sự thì hoàn toàn sóng yên biển lặng. Các nhà phân tích cho rằng Bình Nhưỡng đang tìm cách bình thường hóa các hoạt động quốc phòng của mình với mục đích thúc đẩy cộng đồng quốc tế phải chấp nhận việc Triều Tiên là quốc gia sở hữu các kho vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo. Trong thông báo về cuộc tập trận, hãng thông tấn KCNA có đoạn nói rằng các cuộc tập trận diễn ra vào thời điểm mà Quân đội Nhân dân Triều Tiên KPA đang ra sức dày công khổ luyện chuyên sâu để mở ra một thời kỳ hoàng kim mới trong việc tăng cường năng lực phòng thủ của quốc gia dưới ngọn cờ tự vệ. KCNA cũng thông tin thêm, cuộc tập trận cuối tuần qua được giám sát bởi Park Jong-chol, Ủy viên Đoàn Chủ tịch của Bộ Chính trị và Bí thư Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên, và tướng Rim Kwang-il, Tổng tham mưu trưởng KPA. Nói riêng về ông Park, đây là người từ lâu đã được coi là một ngôi sao đang lên trong quân đội Triều Tiên và là người đóng vai trò quan trọng trong chương trình tên lửa của nước này. Báo cáo từ KCNA còn cho biết, ngay khi lệnh khai hỏa được đưa ra bởi chỉ huy các đơn vị phối hợp, các nòng pháo của quân đội Triều Tiên đã đồng loạt khai hỏa, nhắm thẳng vào mục tiêu một cách chính xác. Một thông tin bên lề được tờ South China Morning Post cập nhật thêm, đó là nhà lãnh đạo Kim Jong-un không được đề cập trong báo cáo, cho thấy ông không quan sát cuộc huấn luyện. Vào năm ngoái, ông Kim đã giám sát một cuộc diễn tập bắn pháo tương tự. Các cuộc đàm phán do Mỹ dẫn đầu nhằm chấm dứt chương trình hạt nhân của Triều Tiên đã sụp đổ vào đầu năm 2019, trong bối cảnh tranh cãi vẫn sục sôi xoay quanh các lệnh trừng phạt. Các quan chức Mỹ gần đây đã đề nghị nối lại các cuộc đàm phán với Triều Tiên mà không có bất kỳ điều kiện tiên quyết nào. Tuy vậy, Triều Tiên cho biết họ sẽ không quay lại các cuộc đàm phán trừ khi Hoa Kỳ lùi trước một bước, bằng cách từ bỏ những gì bán đảo cáo buộc là chính sách thù địch. Trong một gợi nhắc cụ thể từ Bình Nhưỡng, đó là các lệnh trừng phạt và các cuộc tập trận quân sự thường xuyên giữa Washington và Seoul. Ở một diễn biến đáng chú ý khác từ người hàng xóm phía Nam, Hàn Quốc cũng đang có những bước đi tiến lên trên con đường tham vọng trở thành cường quốc về không gian và quốc phòng, nhằm củng cố an ninh quốc gia trước Triều Tiên cũng như thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp nội địa. Thông tin này đã được FBNZ cập nhật trong bản tin nóng hôm qua. Trong lúc tình hình bán đảo đang nổi sóng trước những màn so gan uy lực từ hai miền Nam Bắc, thì ở quốc gia láng giềng Trung Quốc cũng không ngừng trình làng những át chủ bài mới, hứa hẹn sẽ trở thành nòng cốt thay đổi cục diện chiến lược. Nguồn tin từ tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh đã tiết lộ rằng máy bay tác chiến điện tử J-16D thuộc lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc POA gần đây đã chính thức tham gia huấn luyện chiến đấu sau khi được trình làng tại Airshow China 2021 hồi cuối tháng 9. Và nó dự kiến sẽ trở thành một loại khí tài thường trực, hiệp đồng tác chiến với máy bay chiến đấu tàng hình J-20 trong các cuộc chiến tiềm tàng.
Truyền thông Trung Quốc trước đó đã nhiều lần gọi J-16D là chiếc máy bay tác chiến điện tử mạnh nhất. Vậy thực chất chiếc máy bay này sở hữu những sức mạnh vượt trội nào? Đầu tiên, J-16 là một máy bay chiến đấu hạng nặng 2 chỗ ngồi, 2 động cơ, được phát triển trong nước ở Trung Quốc và dựa trên nguyên bản J-16. Loại chiến cơ nội địa Trung được chế tạo phỏng theo tiêm kích đa năng Su-30 của Nga. Sự khác biệt lớn nhất giữa J-16D và nguyên bản J-16 là J-16D có thể vận chuyển số lượng lớn khí tài hơn, bao gồm các khoang nhỏ trên đầu cánh của máy bay và các khoang lớn dưới cánh và bụng máy bay. Đây là một ưu thế lớn giúp Trung Quốc dễ dàng triển khai hàng loạt khí tài từ tên lửa diệt hạm, đối không, tên lửa hành trình đối đất, bom thông minh dẫn đường bằng vệ tinh và các thiết bị đối kháng điện tử ECM trong bất kỳ cuộc chiến nào. Ngoài ra, J-16D còn được bổ sung thêm radar mảng pha quét điện tử chủ động, AESA tiên tiến, hệ thống tìm kiếm và theo dõi hồng ngoại IRST gắn ở mũi bị loại bỏ. Pháo 30mm bên trong cũng đã bị loại bỏ, được cho là để nhường chỗ cho hệ thống tác chiến điện tử có thể gây gián đoạn liên lạc và gây nhiễu radar, giúp cho nó trở thành một chiến binh đa năng đáng gờm, vượt trội cả trong tấn công lẫn phòng thủ. Trong một phân tích của tổng biên tập Wang Yanan của tạp chí Aerospace Knowledge có trụ sở tại Bắc Kinh, với những tiềm năng này, J-16D có thể dễ dàng là người hỗ trợ đắc lực cho các máy bay chiến đấu khác bằng cách gây nhiễu hoặc đánh lừa hệ thống quét điện tử, thậm chí có thể thực hiện một phi vụ tấn công trực tiếp vào các cơ sở lắp đặt radar của đối phương hoặc máy bay cảnh báo sớm. Loại chiến cơ kết đôi phù hợp nhất với J-16D chính là máy bay chiến đấu tàng hình J-20, khi cả hai đều được thiết kế để phá vỡ các hệ thống radar của đối thủ. Nếu J-16D ngăn chặn các radar, thì J-20 lại có thể né tránh chúng. Vì vậy, khi bộ đôi này song kiếm hợp bích, nó sẽ mang lại hiệu quả chiến đấu to lớn. Và sự kết hợp như vậy chắc chắn sẽ có ích trong các cuộc chiến tiềm tàng. Cũng trong một thông tin quan trọng được tờ báo Trung Quốc đăng tải, nguyên bản J-16 đã thường xuyên tham gia các cuộc tập trận của POA gần đảo Đài Loan trong năm qua, báo hiệu cho các nhiệm vụ dự kiến của J-16D trong tương lai. Không cần phải đợi quá lâu mới có một ví dụ thực tiễn. Hôm qua 7 tháng 11, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan đã thông báo về sự xâm nhập của 16 máy bay của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA vào vùng nhận dạng phòng không ATIZ của Đài Loan vào hôm thứ Bảy 6 tháng 11, số lượng chạm mốc cao mới kể từ đầu tháng 10. Đáng nói, màn xuất kích lần này còn có sự góp mặt của tận 10 máy bay chiến đấu hạng nặng J-16 và 6 tiêm kích đa nhiệm J-10 của Trung Quốc, thị uy sức mạnh theo hành trình áp sát vào góc Tây Nam của vùng trời Đài Loan. Có thể nói, đội hình lần này được POA cử đi toàn là những chiến binh chủ lực của Trung Quốc, không chỉ đơn thuần là các trinh sát cơ thông thường. Cơ quan Phòng vệ Đài Loan cho biết lực lượng không quân của hòn đảo đã đưa ra cảnh báo vô tuyến và các hệ thống tên lửa phòng không đã được kích hoạt để theo dõi hoạt động của phi đội Trung Quốc. Nhắc đến những màn diễn tập đầy thông điệp cảnh báo của Trung Quốc trên vùng trời Đài Loan, Bắc Kinh xem đây là một chiến lược chủ lực, còn có tên là chiến lược vùng xám, nghĩa là lặp đi lặp lại các phi vụ áp sát vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo, nhưng không có động thái tăng đô động thủ, với mục tiêu khiến cho Đài Loan hao mòn cả binh tài khí lực trong nỗ lực giám sát và phòng vệ. Ngoài ý nghĩa trên, những lần ghé thăm của chiến cơ Trung Quốc còn là để gửi kèm một thông điệp răn đe trước bất kỳ động thái mà Trung Quốc cho là đang trêu ngươi từ hòn đảo. Điển hình là phi vụ hôm thứ Bảy của POA diễn ra một ngày sau khi phái đoàn chính thức do Nghị viện châu Âu cử đi, kết thúc chuyến công du đầu tiên đến Đài Bắc. Có vẻ đã lường trước được phản ứng này của Bắc Kinh, các nghị sĩ châu Âu hôm thứ Sáu 6 tháng 11 đã nhấn mạnh rằng chuyến đi đến Đài Loan không phải là một hành động khiêu khích, vì quyết định được đưa ra dựa trên lợi ích của công dân châu Âu. Theo thống kê của Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, POA đã tiến hành 150 phi vụ máy bay chiến đấu vào ATIZ hòn đảo từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 5 tháng 10. Không có cuộc xuất kích nào thực hiện trong 10 ngày tiếp theo, ngoại trừ 3 lần xuất kích vào ngày 10 tháng 10, ngày mà Đài Loan chọn làm ngày Quốc khánh. Từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, Trung Quốc tiếp tục các chuyến ghé thăm hàng ngày, ngoại trừ các ngày 23 tháng 10, 30 tháng 10 và 3 tháng 11. Trong thời gian đó, số lượng máy bay POA được nhìn thấy trong khu vực đạt mức cao nhất chỉ là 8 chiếc. Như vậy, sự vụ hôm thứ Bảy rõ ràng đã đánh dấu một phản ứng quyết liệt từ phía Trung Quốc trước việc Đài Loan ngang nhiên đón tiếp phái đoàn từ châu Âu. Đáng nói, dẫu chính quyền Bắc Kinh có lặp đi lặp lại những lời cảnh báo, phía hòn đảo vẫn không có dấu hiệu cho thấy động thái lùi bước. Thậm chí căng thẳng còn tiếp tục leo thang khi tuần trước lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã lần đầu tiên xác nhận có quân đội Mỹ đóng quân trên hòn đảo. Mặc dù theo bà, quân số của họ không cao như mọi người nghĩ. Ở phía ngược lại, Mỹ cũng tái khẳng định cam kết vững chắc đối với an ninh Đài Loan và cam kết ủng hộ nỗ lực tham gia vào các tổ chức quốc tế của hòn đảo này, một động thái bị Trung Quốc lên án mạnh mẽ. Văn phòng các vấn đề Đài Loan ở Bắc Kinh hôm thứ Sáu 5 tháng 11 cũng đã cảnh báo Trung Quốc sẽ trừng phạt những người ủng hộ việc ly khai tại Đài Loan.
Trong khi đó, hành động không ngừng gây hấn của Trung Quốc đối với bên yếu thế trong khu vực, đặc biệt là Đài Loan, đang càng khiến nhiều quốc gia trên thế giới xích lại gần hơn với hòn đảo. Sau chuyến thăm lịch sử tuần trước của Nghị viện châu Âu đến Đài Loan, ông Raphael Glucksmann, Chủ tịch Ủy ban đặc biệt về can thiệp nước ngoài của Nghị viện châu Âu, đã trả lời phỏng vấn với tờ báo Pháp Libération. Trong đó, ông đã đưa ra thông điệp ủng hộ mạnh mẽ của lục địa già đối với hòn đảo đang nằm dưới nanh vuốt của Trung Quốc. Chuyến thăm của phái đoàn châu Âu đến Đài Loan diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 11 là thông điệp gửi đến thế giới rằng tất cả lực lượng chính trị ở châu Âu đều thừa nhận tầm quan trọng của việc hợp tác với Đài Loan. Chính trị gia người Pháp cho rằng Đài Bắc đã tạo được ấn tượng mạnh trong việc chống lại chiến dịch lan truyền thông tin sai lệch của Trung Quốc thông qua việc phối hợp chặt chẽ với các tổ chức tư vấn, các tổ chức phi chính phủ và các phương tiện truyền thông. Một xã hội càng sôi động thì càng có sức mạnh lớn chống lại các thế lực bên ngoài, ông nói. Khi được hỏi về việc Liên minh châu Âu EU chuyển sang ủng hộ Đài Loan một cách quyết đoán hơn sẽ mang lại lợi ích gì cho khối, ông Glucksmann khẳng định việc gắn kết với các nền dân chủ để chống lại chủ nghĩa độc tài không chỉ vì lợi ích của EU mà còn là bảo vệ cho những nước khác trên thế giới. Ông lập luận, rõ ràng khát vọng của Trung Quốc không chỉ dừng ở Đài Loan và việc chúng ta nhắm mắt làm ngơ chẳng khác nào đang giúp Bắc Kinh nuôi tham vọng ngày càng lớn. Vị chính trị gia cho rằng, mặc dù EU không thể cam kết đảm bảo an toàn cho Đài Loan, nhưng liên minh này sẽ đồng hành với hòn đảo bằng nhiều cách khác, bao gồm cả trao đổi văn hóa và kinh tế. Ông Glucksmann nói thêm, thời gian tới, Nghị viện châu Âu sẽ nỗ lực thúc đẩy các thỏa thuận đầu tư song phương và thiết lập quan hệ chính trị với Đài Loan. Bên cạnh châu Âu, thời gian qua Mỹ cũng đã tích cực kề vai sát cánh, giúp đỡ Đài Loan trong nhiều lĩnh vực. Mới đây, một nhóm lưỡng đảng gồm các thành viên Quốc hội Hoa Kỳ đã đưa ra dự luật thành lập một trung tâm kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hoa Kỳ ở Đài Bắc AIT. Đề xuất trên được gọi là đạo luật bảo vệ sức khỏe cộng đồng Hoa Kỳ Đài Loan, được nhiều chính trị gia lưỡng đảng Mỹ ủng hộ, gồm thượng nghị sĩ đảng Cộng hòa Arkansas Tom Cotton, đại diện đảng Dân chủ California Joe Khanna và một số thành viên Quốc hội khác từ cả hai phe chính trị. Ngân sách cho dự án này gồm 1,6 triệu đô la Mỹ, tương đương 44,55 triệu đài tệ, sẽ được trích lập cho năm tài chính 2022, với 1,35 triệu đô la Mỹ được chi cho mỗi năm tiếp theo. Có 1,25 triệu đô la Mỹ dùng để chi trả tiền lương cho nhân sự. Theo CNA, trung tâm mới sẽ phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh của Đài Loan, CDC, để kịp thời phát hiện và theo dõi các đợt bùng phát bệnh truyền nhiễm trong khu vực. Nhân sự tại trung tâm sẽ gồm ít nhất 3 nhân viên từ Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Hoa Kỳ, thêm một nhân viên thuộc cơ quan chính phủ Mỹ và nhân viên từ CDC của Đài Loan. Cũng trong bối cảnh đối mặt với một Trung Quốc ngày càng quyết đoán, tờ Japan Times trích dẫn các nguồn tin chính phủ cho biết Nhật Bản đang xem xét sửa đổi chiến lược an ninh quốc gia, trong đó đưa ra các hướng dẫn trung và dài hạn cho các chính sách quốc phòng và đối ngoại vào cuối năm 2022. Các nguồn tin cho biết chiến lược sửa đổi sẽ kêu gọi tăng cường an ninh kinh tế, và trọng tâm là liệu đề xuất về chiến lược tăng cường khả năng tấn công vào các căn cứ của đối phương có được đưa vào tài liệu mới hay không. Nếu như được thông qua, đây sẽ là lần sửa đổi chiến lược đầu tiên kể từ khi nó được ban hành vào tháng 12 năm 2013 trong chính quyền thứ hai của Thủ tướng Shinzo Abe. Chiến lược năm 2013 đã thay thế chính sách cơ bản về quốc phòng được quyết định vào năm 1957 bởi chính quyền của cựu Thủ tướng Nobusuke Kishi, ông nội của cựu Thủ tướng Abe. Các nguồn tin cho biết tình hình an ninh của Nhật Bản đã xấu đi nhiều hơn dự kiến trong suốt khoảng thời gian áp dụng hướng dẫn được ban hành vào năm 2013, với mối đe dọa lớn nhất là việc Trung Quốc ngày càng thể hiện hành vi bá quyền. Tháng trước, Thủ tướng Fumio Kishida cũng đã hé lộ trong bài phát biểu về chính sách tại Quốc hội rằng chính phủ sẽ sửa đổi chiến lược và 2 báo cáo xây dựng quốc phòng. Sau đó, tại một cuộc họp của Hội đồng An ninh Quốc gia, ông Kishida đã đưa ra chỉ thị về công việc bắt đầu tiến tới các sửa đổi, đồng thời yêu cầu các quan chức nghiên cứu tất cả phương án. Một số người nói rằng Nhật Bản nên nhanh chóng nâng cấp để đạt được khả năng tấn công vào các căn cứ của đối phương để tăng cường khả năng răn đe. Trong bối cảnh các quốc gia đều đang ra sức tham gia quyết liệt trên đường đua khí tài bằng cách phát triển các loại tên lửa tinh vi khó đánh chặn như của Trung Quốc và Triều Tiên. Chiến lược mới của Nhật cũng dự kiến sẽ kêu gọi hợp tác mạnh mẽ hơn với Hoa Kỳ, Úc và Ấn Độ trong khuôn khổ Bộ Tứ và với các nước châu Âu, bao gồm Anh và Pháp. Cuối tuần qua, Iran đã thông báo rằng các lực lượng vũ trang của họ đang lên kế hoạch cho một cuộc tập trận quân sự quy mô lớn ở các khu vực thuộc Biển Ả Rập và Biển Đỏ, ngay sau khi một tàu chở dầu của Iran được cho là đã đụng độ với một tàu quân sự của Mỹ vào đầu tuần này, khiến cho mồi lửa căng thẳng giữa Iran và phương Tây lại bùng phát. Hãng tin Tasnim dẫn lời chuẩn đô đốc Habibullah Sayari, phó tư lệnh lục quân Iran cho biết, mọi công tác chuẩn bị cần thiết đã được hoàn tất và cuộc tập trận mang tên Zofar 1400 có kế hoạch bắt đầu vào Chủ nhật hôm qua, ngày 7 tháng 10.
11. Cuộc tập trận được cho là bao gồm lực lượng mặt đất, lục quân, hải quân, không quân và phòng không, diễn ra tại một khu vực rộng hơn 1 triệu km2 về phía đông nam của Iran, trải dài từ phần phía đông của eo biển Hormuz đến phần phía bắc của Ấn Độ Dương, xuống đến vĩ tuyến 10 độ và một phần của Biển Đỏ. Đô đốc cũng chỉ ra rằng một loạt các thiết bị và đạn dược do Iran tự sản xuất, bao gồm máy bay không người lái, trinh sát và chiến đấu cơ tiên tiến với nhiều tầm bắn khác nhau, dự kiến sẽ được sử dụng trong cuộc tập trận. Đồng thời nói thêm, cuộc tập trận mang sứ mệnh như một lời cảnh báo cho kẻ thù rằng bất kỳ hành động nào, hành động gây hấn chống lại Iran sẽ nhận được phản ứng mạnh mẽ từ Tehran. Các cuộc tập trận sắp tới được cho là nhằm tạo điều kiện cho Iran sẵn sàng quân sự và năng lực phòng thủ trong việc bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ của đất nước. Thông báo này được đưa ra sau khi truyền thông Iran ngày 3 tháng 11 đưa tin Hải quân Iran đã đẩy lùi một cuộc tấn công của Mỹ nhằm vào một trong những tàu chở dầu của nước này ở Vịnh Oman. Quân đội Mỹ được cho là đã sử dụng một số trực thăng vũ trang và tàu chiến trong cuộc tấn công. Theo báo cáo và mô tả từ phía Iran, lực lượng Mỹ đã chặn tàu chở dầu của Iran và thủy thủ đoàn của tàu Mỹ bắt đầu chuyển dầu sang tàu chở dầu của mình như một hành động đánh cắp. Các quan chức Hoa Kỳ đã bác bỏ các cáo buộc này và lưu ý rằng chúng hoàn toàn sai sự thật và không đúng sự thật. Theo người phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby, cáo buộc này có thể được thúc đẩy bởi một sự cố khác xảy ra vào ngày 24 tháng 10 khi lực lượng Hải quân Hoa Kỳ đã theo dõi các lực lượng Iran lên một con tàu trái phép và bắt giữ tại vùng biển quốc tế ở Vịnh Oman. Vào cuối tuần qua, sư phụ Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kadhimi thoát cửa tử trong gang tấc sau khi dinh của ông bị tấn công hụt bởi một chiếc máy bay không người lái chở đầy chất nổ đã gây chấn động truyền thông thế giới. Mặc dù hiện tại chưa có nhóm nào đứng ra nhận trách nhiệm cho cuộc tấn công, nhưng nhiều nguồn tin đã đưa ra quan điểm vụ tấn công xảy ra sau khi các cuộc biểu tình tại Baghdad phản đối kết quả tổng tuyển cử hồi tháng 10 năm 2021 trở thành bạo động. Đáng nói là dẫn đầu các cuộc biểu tình phản đối kết quả bầu cử là các lực lượng dân quân được cho là do Iran hậu thuẫn. Trong lúc tình hình chưa ngã ngũ, thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao của Iran, Ali Samkhani, hôm Chủ nhật ngày 7 tháng 11 đã ra tuyên bố lên án cuộc tấn công nhằm vào Thủ tướng Iraq và gọi đây là một sự xúi giục nổi dậy có khả năng bắt nguồn từ các thế lực nước ngoài. Nguyên văn ông Samkhani viết trên Twitter rằng, nỗ lực ám sát Thủ tướng al-Kadhimi là một hành vi kích động nổi dậy mới bắt nguồn từ các thế lực tư vấn từ nước ngoài, vốn chẳng mang lại gì ngoài sự bất an, bất hòa và bất ổn cho người dân Iraq, vốn đã bị đe dọa bởi hàng loạt các nhóm cực đoan trên khắp đất nước trong suốt nhiều năm. Đầu ngày Chủ nhật ngày 7 tháng 11, một máy bay không người lái mang theo chất nổ đã tấn công nhà của Thủ tướng Iraq. Một phóng viên của Al Arabiya đưa tin Thủ tướng al-Kadhimi đã được đưa đến bệnh viện với những vết thương nhẹ. Thủ tướng sau đó đã stress rằng ông vẫn ổn. Ba nhân viên bảo vệ của ông đã bị thương, theo truyền thông Iraq. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov nói với TASS hôm thứ Bảy 6 tháng 11 rằng vòng tham vấn tiếp theo của Nga-Mỹ về ổn định chiến lược có thể diễn ra vào tháng 1 năm 2022. Tuy nhiên, ông Ryabkov nhấn mạnh không có lịch trình rõ ràng, nó có thể diễn ra vào đầu năm sau, vào tháng Giêng. Điều quan trọng là cả hai nước cần chuẩn bị tốt cho các cuộc tham vấn. Chúng tôi hiện đang xem xét đánh giá lại các tín hiệu mà chúng tôi nhận được từ Mỹ trong vòng trước và tổ chức một số cuộc thảo luận trong nước. Chúng tôi sẽ cần thêm thời gian để hoàn thành quá trình và sau đó chúng ta sẽ thảo luận về ngày tháng chính thức sau. Ông Ryabkov chỉ ra. Tại cuộc họp của họ ở Geneva vào tháng 6, Tổng thống Vladimir Putin của Nga và Tổng thống Joe Biden của Hoa Kỳ đã đồng ý nối lại các cuộc tham vấn về ổn định chiến lược. Hai vòng hiệp thương sau đó diễn ra vào ngày 28 tháng 7 và 30 tháng 9. Cũng trong buổi trả lời phỏng vấn về quan hệ Mỹ-Nga của Thứ trưởng Ngoại giao Sergei Ryabkov vào hôm thứ Bảy 6 tháng 11, ông cho biết phía Nga không mong đợi tiến triển trong các cuộc đàm phán trong những tuần tới với Hoa Kỳ về các vấn đề bao gồm thị thực và quy mô hoạt động của các đại sứ quán của họ. Với mối quan hệ đã ở mức thấp sau chiến tranh lạnh, Moscow và Washington đang ăn miếng trả miếng về việc cắt giảm số lượng nhà ngoại giao mà họ có thể đăng ký với các nước của nhau, mặc dù Nga cho biết họ sẵn sàng dỡ bỏ các hạn chế được áp đặt trong những năm gần đây. Nói về cuộc gặp gần đây với Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland, ông Ryabkov cho rằng đó chỉ đơn giản là để hai bên lặp lại lập trường đã nêu trước đó. Không có tiến triển nào và có vẻ như không có gì được mong đợi, Interfax trích dẫn lời ông Ryabkov. Một quan chức cấp cao của Bộ cho biết vào cuối tháng 10, Bộ Ngoại giao Mỹ chỉ còn duy trì 120 nhân viên tại đại sứ quán ở Moscow, trong khi Nga chỉ có hơn 400 nhà ngoại giao tại Mỹ, bao gồm cả phái đoàn của họ tới Liên Hiệp Quốc ở New York. Một quan chức Mỹ cho biết, những động thái này đã khiến cho nhiều hoạt động giữa hai nước bị đình trệ, bao gồm các dịch vụ lãnh sự và cấp thị thực.
Sự xuất hiện của 45 tấn hạt thông Afghanistan tại sân bay quốc tế Thượng Hải đã báo hiệu những bước đầu tiên của Trung Quốc trong việc nối lại thương mại với Afghanistan, mặc dù nước này vẫn tỏ ra miễn cưỡng chính thức công nhận chính quyền của Taliban. Đại sứ Trung Quốc tại Afghanistan Vương Ngu đã thông báo trên Twitter rằng lô hàng đã đến sân bay quốc tế Phố Đông Trung Quốc. Các nhà quan sát Trung Quốc cho biết lô hàng này có thể mở đường cho sự hợp tác sâu rộng hơn nữa giữa Bắc Kinh và Kabul. Ông viết, Trung Quốc kiên quyết theo đuổi chính sách thân thiện đối với tất cả người dân Afghanistan, bên cạnh việc hỗ trợ nhân đạo nhiều hơn cho quốc gia Nam Á này. Ông cho biết thêm dự kiến hàng chục nghìn tấn hạt thông của Afghanistan sẽ được xuất khẩu sang Trung Quốc trong những tháng tới. Bên cạnh đó, vị đại sứ cũng tiết lộ Trung Quốc đang gửi nhiều gói viện trợ nhân đạo khẩn cấp đến Afghanistan, bao gồm chăn, áo khoác và vật tư y tế. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, Trung Quốc là nhà nhập khẩu chính hạt thông của Afghanistan. Bắc Kinh đã thiết lập tuyến đường hàng không tới quốc gia Nam Á vào năm 2018, khi chính phủ Afghanistan do Mỹ hậu thuẫn đang cố gắng bù đắp thâm hụt thương mại bằng cách biến một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới thành quốc gia xuất khẩu. Kể từ đó, hàng chục nghìn tấn hạt thông được mệnh danh là vàng xuất khẩu của Afghanistan đã đến Trung Quốc qua đường hàng không vào mỗi mùa thu hoạch, thường bắt đầu vào tháng 9. Một năm sau, hai bên đã ký một thỏa thuận. Theo đó, Bắc Kinh dự kiến sẽ tăng nhập khẩu hạt thông lên 62.000 tấn trong 5 năm tiếp theo. Động thái được coi là một phần trong nỗ lực nhằm ổn định tình hình Afghanistan, quốc gia mà Trung Quốc cho là có vai trò quan trọng đối với an ninh và ổn định của tỉnh Tân Cương nước này. Hoạt động thương mại giữa hai nước phần lớn đã bị gián đoạn vào năm ngoái do sự bùng phát của dịch Covid-19 và xung đột leo thang giữa Taliban và lực lượng chính phủ Afghanistan. Chuyên gia nghiên cứu về Afghanistan Zhang Weiwei của Trung Quốc tại Đại học Lang Châu cho biết, việc nối lại các thương vụ hạt thông là một quyết định thực dụng và hợp lý về mặt kinh tế đối với cả Trung Quốc và Afghanistan. Đây là động thái thúc đẩy phát triển quan hệ song phương và giúp Afghanistan giảm sản xuất thuốc phiện, ông nói. Hiện Bắc Kinh chưa chính thức công nhận chính quyền Taliban và khẳng định nước này sẽ không phải là quốc gia đầu tiên làm điều đó. Tuy nhiên, ông lớn châu Á vẫn đang thận trọng tăng cường sự can dự của mình với chính phủ lâm thời Afghanistan. Trong một diễn biến đáng chú ý, Hoa Kỳ đã yêu cầu các nhân viên chính phủ Hoa Kỳ ở Ethiopia rời khỏi khẩn cấp vì xung đột vũ trang và bất ổn dân sự. Đại sứ quán của họ ở Addis Ababa cho biết cuối tuần qua. Các vụ bất ổn dân sự và bạo lực sắc tộc đang xảy ra mà không có cảnh báo trước. Tình hình có thể leo thang hơn nữa và có thể gây ra tình trạng thiếu hụt chuỗi cung ứng, mất điện liên lạc và gián đoạn du lịch. Đại sứ quán Mỹ cho biết trên trang web của mình. Đan Mạch và Ý cũng yêu cầu công dân của họ ở Ethiopia rời đi, trong khi các chuyến bay thương mại vẫn còn khải dụng. Trong bối cảnh lực lượng Tigray nổi loạn và các đồng minh của họ đã tiến về thủ đô Addis Ababa. Chính phủ của Thủ tướng Abiy Ahmed vốn phải chống đỡ với cuộc chiến kéo dài 1 năm trước lực lượng Tigray đã hứa sẽ tiếp tục chiến đấu bất chấp lời kêu gọi ngừng bắn từ các quốc gia châu Phi, các quốc gia phương Tây và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Chính phủ Ethiopia đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc vào thứ Ba tuần trước 2 tháng 11 và được cho là sẽ được duy trì trong 6 tháng. Chính phủ dự kiến sẽ hạn chế việc ra ngoài vào ban đêm và đàn áp bất kỳ ai cung cấp tài chính hoặc hỗ trợ khác cho các chiến binh. Các nhà chức trách ở Addis Ababa trước đó đã yêu cầu người dân trang bị cả vũ khí tự vệ và sẵn sàng bảo vệ khu dân cư của họ. Trong khi người phát ngôn của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray TPLF, Getachew Reda, cáo buộc Thủ tướng Abiy sử dụng tình trạng khẩn cấp để bắt giữ hàng nghìn người Tigray và Oromos. Người phát ngôn của chính phủ và người phát ngôn của cảnh sát liên bang Jaylan Abdi đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận của Reuters về nhận xét của Getachew. Nhưng cảnh sát đã phủ nhận rằng các vụ bắt giữ ở thủ đô có động cơ sắc tộc. Xung đột đã khiến cho hàng nghìn người thiệt mạng, hơn 2 triệu người khác phải rời bỏ nhà cửa và khiến 400.000 người ở Tigray phải đối mặt với nạn đói. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!